Ở lò lửa Đông Âu, Velikhai nói Ukraine triển khai lượng lớn tân binh tới tiền tuyến Donbass. Chưa dừng lại ở đó, Kiev được cho là tung thêm 12.000 quân ở Zaporizhia chuẩn bị tấn công. Thực hư ra sao? Đáng chú ý có thông tin UAV Ukraine mang theo 17 kg chất nổ rơi gần Moscow. Có phải Moscow có kế sách Nga hóa người Ukraine để vẽ kịch bản thành công thật hoàn hảo mà không cần súng đạn? Ở diễn biến khác, Trung Quốc kêu gọi EU hiểu đúng ý nghĩa tình bạn vô bờ bến của Trung Nga. Kho đạn khổng lồ của Hàn Quốc thu hút sự chú ý của Mỹ khi Ukraine thiếu đạn pháo. An ninh ngày một xáo trộn, mức chi tiêu quân sự toàn cầu trong năm qua tăng kỷ lục. Một số tin tức đáng chú ý khác, ít nhất 420 người thiệt mạng, 3.700 người bị thương sau một tuần xung đột ở Sudan. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, cho đến nay vẫn chưa có dấu hiệu nào cho thấy khả năng xung đột ở Ukraine sẽ sớm hạ nhiệt. Thay vào đó, mặt trận diễn biến khôn lường với các động thái quân sự quyết liệt từ cả Nga và Ukraine. Ông Andrei Maroko, quan chức về hưu thuộc lực lượng dân quân của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR, hôm 24 tháng 4 cho biết Bộ Chỉ huy quân sự Ukraine đã bắt đầu triển khai một số lượng lớn tân binh đến tiền tuyến ở Donbass. Theo TASS, quan chức của LPR trích dữ liệu tình báo Nga cho biết số lượng lớn tân binh Ukraine đã bắt đầu được triển khai ra mặt trận, hầu hết đều được phân bổ ở các khu vực chiến đấu. Ông Andrei Maroko cho biết thêm, các binh sĩ Ukraine vừa được huy động sẽ tham gia huấn luyện trực tiếp tại các khu vực tác chiến. Thủ tướng Ukraine Denis Mykhan trước đó nói rằng cuộc phản công của Kiev sẽ chỉ bắt đầu khi quân đội sẵn sàng 100%. Ông không loại trừ khả năng các đòn đánh lớn của Ukraine sẽ nổ ra vào mùa hè này. Chưa dừng lại ở đó, cựu đại diện của Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tại Nga, Dorion Miroshnik, ngày 24 tháng 4 còn cáo buộc lực lượng vũ trang Ukraine dùng máy bay không người lái tấn công một kho chứa dầu ở thành phố Rovenki thuộc LPR. TASS hôm 24 tháng 4 dẫn nội dung được ông Miroshnik đăng trên Telegram cho biết, theo thông tin sơ bộ, Ukraine đã dùng một máy bay không người lái cảm tử tấn công một kho dầu ở Rovenki. Đạn đã bắn trúng một thùng rỗng, đám cháy bùng phát đã được dập tắt kịp thời. Theo ông Miroshnik, đơn vị ứng phó khẩn cấp của Nga đã có mặt ở hiện trường vụ tấn công. TASS còn cho biết, quân đội Ukraine đã phát động cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào thành phố Rovenki của LPR vào lúc 2 giờ 45 phút sáng ngày 24 tháng 4 theo giờ Moscow. Cũng trong ngày 24 tháng 4, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga nói với TASS rằng các lực lượng vũ trang Ukraine đã tăng cường 12.000 quân ở gần thị trấn Guliapole, khu vực nằm dọc theo tuyến liên lạc ở vùng Zaporizhia. Vị này nghi ngờ Kiev đang lên kế hoạch tấn công. Cụ thể, ông Trokov nói khoảng 12.000 chiến binh Ukraine đã được chuyển đến khu vực Guliapole. Như vậy, số lượng quân nhân của Kiev trong khu vực đã tăng lên đáng kể. Họ hiện diện dọc tuyến liên lạc ở Zaporizhia. Kiev đang củng cố những khu vực mà họ kiểm soát ở các khu dân cư Bogatyr, Solenie và chính thành phố Zaporizhia. Theo ông, việc Ukraine luân chuyển quân có thể cho thấy nước này đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công trong khu vực. Hồi tuần trước, ông Rogov nói với TASS rằng quân đội Ukraine có thể bắt đầu hoạt động tích cực dọc theo tuyến liên lạc ở vùng Zaporizhia trong vòng một tuần. Ông nêu giả thuyết rằng trong trường hợp bị tấn công, Ukraine sẽ tránh giao tranh trong đô thị do tình trạng thiếu lực lượng. Theo ông, Kiev sẽ tấn công theo hướng biển Azov ở phía đông Melitopol để cắt đứt hành lang trên bộ nối với bán đảo Crimea. Hồi cuối tháng 3, ông Rogov nói rằng Ukraine đã tập trung tới 75.000 quân tại khu vực Zaporizhia sau khi nỗ lực tấn công vào các ngày 23 tháng 3, nhưng bị Nga đánh chặn. Có tới 400 tiêm kích Ukraine bị tiêu diệt trong đợt công kích đó. Trang tin trực tuyến Harpost của Mỹ mới đây đã đăng bài bình luận cho rằng Nga đã áp dụng một chiến thuật mới để vẽ ra bức tranh thắng lợi trong chiến dịch quân sự của mình. Nhưng bằng cách nào? Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu. Trang tin của Mỹ dẫn thông tin từ tình báo Anh cho biết quân đội Nga đang cố gắng thuyết phục những người Ukraine ở các khu vực mà Moscow kiểm soát chấp nhận hộ chiếu Nga, nếu không họ sẽ bị trục xuất. Trong vài tháng qua, Điện Kremlin được cho là đã hạ thấp các mục tiêu tổng thể trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Đơn cử từ kế hoạch chinh phục toàn bộ nước láng giềng, Moscow thu hẹp phạm vi và chuyển sang củng cố các lãnh thổ ở phía đông và nam Ukraine mà họ đang kiểm soát. Theo cập nhật hàng ngày của Bộ Quốc phòng Anh hôm 24 tháng 4, có khả năng quân đội Nga đang buộc người dân chấp nhận hộ chiếu của Liên bang Nga.
Cư dân ở Kherson đã được cảnh báo rằng những người không chấp nhận hộ chiếu Nga trước ngày 1 tháng 6 năm 2023 sẽ bị trục xuất và tịch thu tài sản. London thông tin, Kherson là một trong những khu vực của Ukraine bị Moscow đơn phương tuyên bố sáp nhập hồi tháng 9 năm ngoái, sau một cuộc trưng cầu dân ý mà Kiev và phương Tây bác bỏ. Tuy nhiên, Nga hiện không hoàn toàn kiểm soát thủ phủ khu vực sau cuộc rút quân hồi tháng 11. Trong khi đó, Ukraine được cho là đang tiến hành một cuộc phản công với động thái vượt sông Dnipro lần đầu tiên từ khi xung đột nổ ra. Tuy nhiên, lãnh đạo do Nga bổ nhiệm trong khu vực đã bác bỏ thông tin trên. Kherson là một khu vực quan trọng đối với cả Nga và Ukraine, vì nơi đây là chìa khóa mở ra cơ hội kiểm soát bán đảo Crimea của Nga, đã kiểm soát từ năm 2014 một cách đơn phương. HubSpot gọi kế sách mới của Nga là chính sách Nga hóa, vốn rất quen thuộc vào thế kỷ 19. Theo tình báo Anh, không phải mới đây, Điện Kremlin trên thực tế đã tái áp dụng chính sách này từ trước tháng 2 năm 2022 tại các khu vực phía đông của Donetsk và Luhansk. Phía London còn cảnh báo Nga có khả năng xúc tiến sáp nhập các khu vực đang kiểm soát để vẽ nên kịch bản thắng lợi trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Điều này đặc biệt quan trọng trong thời điểm Moscow chuẩn bị tổ chức bầu cử tổng thống năm 2024. Đáng chú ý, Ukrainska Pravda hôm 24 tháng 4 đưa tin một máy bay không người lái được cho là sản xuất tại Ukraine mang theo 17 kg chất nổ đã rơi ở khu vực Moscow Oblast, một tỉnh lỵ gần thủ đô Moscow. Máy bay không người lái nói trên đã được một người dân địa phương phát hiện vào hôm 23 tháng 4 trong một khu rừng gần Noginsk, cách nhà dân khoảng 300 mét. Baja, một kênh Telegram của Nga đưa tin, UAV nói trên đã bị bắn rơi. Có thể đó là chiếc Uzi-22 Airborne do Ukraine sản xuất có chiều dài 3,5 mét. Nó chở theo 17 kg chất nổ, có thể là chất nổ C4 có khả năng công phá cực mạnh. Các chuyên gia xử lý chất nổ được cho là đã có mặt ở hiện trường. Vẫn chưa rõ máy bay không người lái được phóng từ đâu. Theo Ukrainska Pravda, một số phương tiện truyền thông Nga đã đưa tin về vụ việc trên. Ông Vladimir Rogov, một cộng tác viên của Ukrainska Pravda ở Zaporizhia cho biết, một chiếc máy bay không người lái tương tự được cho là đã rơi gần Kolomna, một thành phố nằm ở phía đông nam của thủ đô Moscow. Theo Ukrainska Pravda, Moscow từng tuyên bố rằng chừng nào Ukraine còn tồn tại, sẽ không có nơi nào an toàn ở Nga. Tổng thống Vladimir Putin hồi tháng 3 nhấn mạnh cuộc chiến với Kiev là vì sự tồn vong của Nga, chứ không phải chỉ là ván bài địa chính trị. Các ngoại trưởng EU đã nhóm họp tại Luxembourg vào hôm 24 tháng 4 để thảo luận về cuộc chiến ở Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Volodymyr Zelensky tiếp tục kêu gọi phương Tây cấp thêm vũ khí và đạn dược để chống lại Nga. Reuters hôm 24 tháng 4 cho biết. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba có kế hoạch phát biểu trước các bộ trưởng ngoại giao của Liên minh châu Âu thông qua nền tảng trực tiếp. Nga đã nhiều lần khẳng định chiến dịch quân sự đặc biệt mà nước này phát động ở Ukraine vào năm ngoái là cần thiết để bảo vệ an ninh của Moscow trước sự thù địch và hiếu chiến của phương Tây. Ukraine và các đồng minh phương Tây cho rằng Nga đang tiến hành một cuộc chiến vô cớ nhằm chiếm lãnh thổ của Kiev. Thưa quý vị, nhiều lò lửa xung đột hình thành, an ninh thế giới ngày một xáo trộn. Bloomberg hôm 24 tháng 4 đưa tin, mức chi tiêu quân sự trên toàn cầu đã tăng kỷ lục vào năm ngoái, trong đó mức tăng lớn nhất được ghi nhận ở châu Âu. Do chiến sự ở Ukraine mà nhiều nước ở lục địa già phải gấp rút thay đổi chính sách và tăng cường năng lực quân sự ở mức cao nhất kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh. Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, gọi tắt là SIPRI, cho biết mức chi tiêu quốc phòng toàn cầu trên thực tế đã tăng 3,7%, đạt mức cao kỷ lục 2,24 nghìn tỷ đô la Mỹ vào năm 2022. 50% mức tăng hàng năm xuất phát từ việc Ukraine gia tăng đột biến ngân sách quân sự để đối phó cuộc chiến của Nga, trong đó không bao gồm nguồn viện trợ nước ngoài. Ngân sách mua sắm vũ khí cũng tăng cao trên khắp châu Âu sau khủng hoảng ở Ukraine. Bên cạnh đó, căng thẳng ở Đông Á cũng thúc đẩy các nước mạnh tay chi các khoản lớn để ứng phó căng thẳng tại khu vực này. Nhà nghiên cứu cấp cao Nathan của SIPRI chia sẻ, mức chi tiêu quân sự toàn cầu tăng liên tục trong những năm gần đây là dấu hiệu cho thấy chúng ta đang sống trong một thế giới ngày càng bất ổn. Các quốc gia đang củng cố sức mạnh quân sự để đối phó môi trường an ninh đang xấu đi, được cho là khó cải thiện trong tương lai gần. SIPRI cũng chỉ ra một dấu hiệu khác cho thấy thế giới đang quay trở lại tình trạng giống như giai đoạn chiến tranh lạnh. Trong đó, mức chi tiêu quân sự ở các nước Trung và Tây Âu lần đầu tiên vượt quá mức chi tiêu vào năm 1989. Phần Lan và Thụy Điển nằm trong số những nước tăng chi tiêu nhiều nhất. Trong khi đó, ngân sách quốc phòng của các thành viên NATO hiện đã tăng 0,9% từ năm 2021 do các quốc gia gồm Ý, Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp đã giảm chi tiêu quốc phòng. Ả Rập Xê Út đã tăng mức chi tiêu ước tính khoảng 16% và trở thành quốc gia chi tiêu quân sự ở mức lớn thứ 5 trên toàn cầu. Trong khi đó, Qatar đã mở rộng lực lượng vũ trang và nâng cấp kho vũ khí của mình, tăng chỉ tiêu lên 27%.
Theo ước tính của SIPRI, Mỹ vẫn là quốc gia có mức chi tiêu quân sự lớn nhất thế giới, vì ngân sách quốc phòng của nước này lớn hơn con số mà tất cả quốc gia còn lại trong danh sách 10 quốc gia mua vũ khí lớn nhất cộng lại. Năm 2014, thời điểm Nga đơn phương sáp nhập bán đảo Crimea từ Ukraine, cũng là lúc đánh dấu chấm dứt thời kỳ cắt giảm ngân sách quốc phòng, do mức chi tiêu quân sự toàn cầu đã liên tục tăng trong 8 năm sau đó. Các bộ trưởng năng lượng Hà Lan và Anh hôm 24 tháng 4 cho biết hai nước có kế hoạch xây dựng lưới điện xuyên biên giới lớn nhất châu Âu kết nối với một trang trại gió ở ngoài khơi. Đây là một phần trong nỗ lực tăng cường an ninh năng lượng. Bộ trưởng năng lượng Anh Grant Shapps tự tin cho rằng thời kỳ Moscow thống trị thị trường năng lượng toàn cầu thực sự đã kết thúc. Reuters đưa tin dây cáp điện Lyon có thể truyền 1,8 gigawatt điện cho Anh Quốc từ một trang trại gió của Hà Lan và truyền ngược lại lượng điện mà London sản xuất cho Amsterdam. Thông tin trên được hai nước công bố trong hội nghị các bộ trưởng năng lượng diễn ra ở Oostenrijk. Theo Reuters, đường dây tải điện mới do lưới điện quốc gia của Anh và nhà điều hành mạng lưới điện Hà Lan Trinity phát triển sẽ chuyển đủ điện dư của hai quốc gia cho tỉnh Zuid-Holland của Hà Lan hoặc các thành phố Birmingham và Manchester của Anh. Bộ trưởng năng lượng Hà Lan Rob Chanten cho biết, đường dây kết nối điện mới sẽ góp phần vào nỗ lực đảm bảo an ninh năng lượng cũng như thúc đẩy sự độc lập về năng lượng ở châu Âu. Bộ trưởng năng lượng Anh Grant Shapps nói rằng các nước đang gửi tín hiệu mạnh mẽ tới Nga rằng thời kỳ Moscow thống trị thị trường năng lượng toàn cầu thực sự đã kết thúc. Được biết, dự án trên là một phần trong cam kết mà 9 nước quanh biển Bắc đưa ra trong cuộc họp hôm 24 tháng 4. Mục tiêu là phát triển năng lượng tái tạo trong khu vực mà tránh tái diễn cảnh phụ thuộc quá mức vào một nguồn cung từ nước ngoài như Nga. Theo một dự thảo tuyên bố chung, lãnh đạo các quốc gia sẽ cam kết nhanh chóng xây dựng các trang trại gió và phát triển các đảo năng lượng hoặc địa điểm phát điện xanh được kết nối ngoài khơi. Dự thảo cho biết các quốc gia bao gồm Đức, Pháp và Na Uy đặt mục tiêu phát triển tổng công suất điện gió ngoài khơi là 120 gigawatt vào năm 2030. Ở diễn biến khác, theo RT, Facebook đã gắn nhãn sai sự thật đối với một báo cáo ám chỉ Hoa Kỳ phá hủy các đường ống dẫn khí đốt Nord Stream. Nền tảng mạng xã hội Mỹ đã bị chỉ trích nặng nề vì đã dán nhãn báo cáo ngay từ đầu. Vào hôm 20 tháng 4, người dùng Facebook đã cố gắng chia sẻ các thông tin từ vụ phá hoại đường ống Nord Stream từ tài khoản của nhà báo Shimon và phát hiện ra rằng các bài đăng của họ đều bị ẩn. Kèm với đó là dòng thông báo bài báo chứa thông tin sai lệch. Facebook đồng thời hướng người đọc đến một bài báo khác bằng tiếng Na Uy được cho là đáng tin cậy thông qua một liên kết bên dưới nội dung chia sẻ. Được biết, nhà báo kỳ cựu người Mỹ trước đó lập luận rằng các thợ lặn thuộc lực lượng Hải quân Hoa Kỳ cùng đồng minh Na Uy đã đặt chất nổ trên đường dẫn khí Nga-Đức trong một chiến dịch do CIA thay mặt Nhà Trắng tổ chức. Ông Hutch đưa ra kết luận dựa trên một nguồn tin của Hoa Kỳ nói, kiến thức trực tiếp về kế hoạch hành động. Kể từ ngày 21 tháng 4, bài báo của ông Hutch về vụ phá hoại đã bị Facebook gắn nhãn là thông tin có một số điểm không chính xác trên thực tế và một phần sai sự thật. Việc chọn qua phần kiểm tra thực tế sẽ hướng người đọc đến cùng một bài báo của Na Uy, trong đó tuyên bố rằng các tàu quân sự của Na Uy không ở gần địa điểm xảy ra vụ nổ. Trong khi đó, ông Hutch cho rằng các tàu này đã chở đội phá hoại của Mỹ đến mục tiêu. Bài báo được tổng hợp bởi Foxit, một cửa hàng được tài trợ bởi Facebook, chính phủ Na Uy và một số cơ quan truyền thông Na Uy. Hiện chưa rõ nguyên nhân vì sao Facebook không tiếp tục duy trì trạng thái ban đầu về bài báo. Tuy nhiên, theo RT, có thể là mạng xã hội này đang tìm cách loại bỏ những tranh cãi trước đó, bị các nhà báo và nhà bình luận độc lập lên án dữ dội. Facebook đã quyết định rằng nhà báo Na Uy đúng và thông tin của ông Hutch là sai lệch. Cũng có thể lập luận của nhà báo Na Uy không sai, dù vậy thì Facebook cũng không nên sẽ là bên quyết định việc đó, nhà báo Michael Schellenberger viết hôm 20 tháng 4. Được biết, Facebook đã không áp dụng các nhãn tương tự đối với các báo cáo của New York Times hoặc Washington Post. Hai tờ này đều trích dẫn thông tin cho rằng các điệp viên Mỹ tuyên bố các vụ đánh bom được thực hiện bởi một nhóm thân Ukraine. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, theo Guardian, Trung Quốc đã đính chính phát biểu của đại sứ nước này về các quốc gia hậu Liên Xô. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh ngày 24 tháng 4 cho biết, tuyên bố của bà về chủ quyền thể hiện lập trường của chính phủ Trung Quốc. Trung Quốc tôn trọng chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của tất cả các quốc gia, đồng thời duy trì các mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc, bà Mao cho biết trước đó. Trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình hôm 21 tháng 4, đại sứ Trung Quốc tại Pháp, Lư Sa Giã, đã cho rằng các nước Cộng hòa nằm trong Liên Xô cũ không có tư cách hiệu lực trong luật pháp quốc tế. Trong luật pháp quốc tế, ngay cả những quốc gia từng thuộc Liên Xô này cũng không có địa vị thực tế vì không có thỏa thuận quốc tế nào xác nhận tư cách quốc gia có chủ quyền của họ, đại sứ Trung Quốc phát biểu. Bà Mao ngày 24 tháng 4 đã được hỏi liệu lập trường của vị đại sứ này có đại diện cho chính phủ Trung Quốc hay không, theo Guardian.
Trao đổi với trang báo trực tuyến The Paper của Trung Quốc, ông Phu, đại sứ Trung Quốc tại EU cho biết châu Âu nên đánh giá đúng quan hệ giữa Trung Quốc và Nga, đồng thời cẩn trọng tránh rơi vào tình huống kích động khiêu khích, TASS hôm 24 tháng 4 cho biết. Cụ thể, ông Phu nêu thông điệp trước hết, châu Âu nên đánh giá đúng đắn quan hệ Trung Quốc và Nga. Chúng tôi là láng giềng lớn nhất của nhau. Sự phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị dài lâu giữa hai nước là phù hợp với lịch sử hiện đại, cũng như lợi ích của nhân dân hai bên và sự kỳ vọng của cộng đồng quốc tế. Quan hệ Trung-Nga đáp ứng các nguyên tắc không liên kết, không đối đầu và không nhằm vào bên thứ ba, tăng cường tôn trọng và tin tưởng lẫn nhau. Ông Phu nói thêm rằng Bắc Kinh và Moscow cũng đang thiết lập mô hình quan hệ kiểu mới giữa các cường quốc lớn. Chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc gần đây đã củng cố hơn nữa mối quan hệ đó. Vị đại sứ cũng chỉ ra rằng châu Âu phải hiểu đúng ý nghĩa của tình bạn vô bờ bến giữa Nga và Trung Quốc. Bắc Kinh luôn ủng hộ phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với các nước khác, dựa trên 5 nguyên tắc cùng tồn tại phát triển. Chúng tôi luôn tin rằng tình hữu nghị và hợp tác giữa các quốc gia là vô hạn, quan hệ hợp tác Trung-Nga là vô biên, vì điều này cũng đúng với Trung Quốc và châu Âu. Ông Phu cũng chỉ ra Bắc Kinh và Moscow phải cảnh giác trước những âm mưu lợi dụng quan hệ Trung-Nga để tiến hành các hành động khiêu khích giữa Trung Quốc và EU. Ở một diễn biến khác, lãnh đạo phe đối lập Hàn Quốc Lee Jae-myung hôm 24 tháng 4 đã kêu gọi Tổng thống Yoon suk yeol nên cân bằng quan hệ với Mỹ và Trung Quốc. Ông Lee cho rằng cần phải mềm dẻo và linh hoạt trong vấn đề ngoại giao. Thời gian qua, đảng đối lập cũng đã chỉ trích ông Yoon quá dựa vào Washington và tự cao tự đại. Kira Heran đưa tin cùng ngày. Trả lời phỏng vấn của Reuters hồi tuần trước, ông Yoon lần đầu tiên bày tỏ ủng hộ việc viện trợ vũ khí cho Ukraine nếu khủng hoảng nhân đạo xảy ra nghiêm trọng. Ông cũng mô tả vấn đề đảo Đài Loan là vấn đề toàn cầu, đồng thời phản đối mọi nỗ lực đơn phương thay đổi hiện trạng trong khu vực bằng vũ lực. Nga và Trung Quốc đã lập tức chỉ trích phát biểu của ông Yoon. Đề cập đến chuyến thăm Mỹ kéo dài 5 ngày của Tổng thống Yoon, lãnh đạo Đảng Dân Chủ, đảng đối lập chính của Hàn Quốc kêu gọi hãy đặt lợi ích quốc gia lên trên hết. Theo ông Lee, Hàn Quốc nên theo đuổi những cách tiếp cận thực tế để quản lý quan hệ với nước ngoài, không nên dựa vào một số nước và chống lại nước kia. Lối tiếp cận này nhiều khả năng sẽ dẫn đến khủng hoảng cả về an ninh và kinh tế. Đảng đối lập muốn chính phủ dành nhiều sự quan tâm cho Bắc Kinh, đối tác thương mại lớn nhất của Seoul. Các quan chức trong chính phủ ông Yoon kỳ vọng chuyến công du Mỹ sẽ đánh dấu mốc quan trọng trong 70 năm Mỹ-Hàn thiết lập quan hệ song phương gắn kết bền chặt. Theo thông tin từ Bloomberg, Hàn Quốc đang có một kho dự trữ chứa số lượng đạn pháo khổng lồ. Theo ước tính, số lượng đạn pháo trên bán đảo Triều Tiên có thể lên đến hơn 1 triệu viên. Hiện kho dự trữ của Hàn Quốc đang thu hút sự chú ý của Mỹ trong bối cảnh Ukraine đang thiếu đạn trên chiến trường. Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol gần đây đã cho biết rằng chính phủ của ông có thể sẵn sàng thay đổi chính sách về viện trợ sát thương cho Ukraine với một số điều kiện nhất định. Đây được xem là một tin đáng mừng đối với Tổng thống Mỹ Joe Biden khi Washington đang vận động đồng minh giải quyết tình trạng thiếu đạn của Ukraine. Văn phòng của ông Yoon cho biết các quyết định liên quan đến việc viện trợ sát thương cho Ukraine sẽ phụ thuộc vào việc Nga có đang đẩy mạnh tấn công vào thường dân ở Ukraine hay không. Ông Yoon dự kiến sẽ gặp ông Biden trong chuyến thăm cấp nhà nước vào ngày 26 tháng 4, thảo luận về các vấn đề hợp tác, kinh tế và an ninh. Nhà phân tích về Hàn Quốc, Triều Tiên từng làm việc tại cơ quan tình báo Trung ương Mỹ So Kim cho biết là yếu tố đang đè nặng lên ông Yoon là liệu quyết định xích lại gần Kiev của Seoul trong cuộc xung đột này có khiến Tổng thống Nga Vladimir Putin tăng cường hợp tác quân sự với Triều Tiên hay không. Điện Kremlin trước đó đã nói rằng nếu Hàn Quốc cung cấp vũ khí cho Ukraine, đồng nghĩa nước này đang tham gia vào cuộc xung đột. Cựu Tổng thống Nga ông Dmitry Medvedev nói rằng Moscow có thể đáp trả bằng cách bán vũ khí tiên tiến cho Triều Tiên. Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky từ lâu đã tìm kiếm vũ khí từ Hàn Quốc và thậm chí còn đưa ra lời kêu gọi viện trợ khi phát biểu trước Quốc hội Hàn Quốc vào tháng 4 năm ngoái. Ở điểm nóng khác, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đăng dòng tweet cập nhật hôm 23 tháng 4 chỉ ra, sau một tuần xung đột phe phái ở Sudan nổ ra, đã có hơn 420 người thiệt mạng và 3.700 người khác bị thương. WHO cũng nói rằng họ không thể cung cấp thêm vật tư y tế cho Sudan do sân bay ở quốc gia Bắc Phi này đã tạm ngừng hoạt động. Reuters hôm 24 tháng 4 cho biết, trước tình hình căng thẳng ở Sudan, ngày càng có nhiều quốc gia bắt đầu hoặc lên kế hoạch sơ tán công dân. Hôm 23 tháng 4, Ai Cập đã sơ tán 436 công dân khỏi Sudan khi giao tranh ở quốc gia láng giềng tiếp diễn ác liệt. Theo Bộ Ngoại giao Ai Cập, công dân nước này đã được sơ tán bằng đường bộ nhờ có sự phối hợp của chính quyền Sudan. Bộ Ngoại giao Ghana cũng đã đưa ra thông cáo báo chí cho biết nước này chuẩn bị sơ tán người dân mắc kẹt ở Sudan. Tunisia cũng có động thái tương tự, nước này bắt đầu sơ tán công dân của mình khỏi thủ đô Khartoum của Sudan từ ngày 24 tháng 4, giữa lúc giao tranh tại đây tiếp diễn ác liệt. Được biết các cuộc đụng độ vũ trang khốc liệt
đã diễn ra ở Sudan vào ngày 15 tháng 4 giữa quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh. Xung đột đã xảy ra ở Khartoum và nhiều nơi khác. Một số chuyến bay sơ tán khác đã được thực hiện an toàn giữa các giao tranh vẫn đang tiếp diễn tại Sudan. Cụ thể, các công dân Jordan ở Sudan đã trở về nước an toàn vào đầu giờ thứ Hai, 24 tháng 4. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Jordan, 343 người Jordan, Palestine, Iraq, Syria và Đức đã được sơ tán khỏi Port Sudan bằng 4 máy bay quân sự. Những chiếc máy bay đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Macca ở thủ đô Amman, Jordan. Quân đội Sudan hôm thứ Bảy, 22 tháng 4 cho biết họ đang giúp sơ tán các công dân nước ngoài qua Port Sudan cách Khartoum 650 km sau một tuần xung đột khiến cho hàng trăm dân thường thiệt mạng khi các lực lượng của họ giao tranh với lực lượng bán quân sự ở thủ đô với các cuộc không kích. Khi không phận thủ đô Sudan đóng cửa do giao tranh, hàng nghìn người nước ngoài bao gồm nhân viên đại sứ quán, nhân viên cứu trợ và sinh viên ở Khartoum và những nơi khác ở Sudan đã bị kẹt lại. Dẫn lời chỉ huy quân đội Abdel Fattah al-Burhan, tuyên bố trên được đưa ra sau lời hứa sẽ mở các sân bay để sơ tán của thủ lĩnh lực lượng hỗ trợ nhanh RSF Mohamed Hamdan Dagalo, còn được biết đến với cái tên là Hemedti. Cho đến nay, hai bên đã không tuân thủ các lệnh ngừng bắn được thống nhất gần như hàng ngày kể từ khi chiến sự nổ ra vào ngày 15 tháng 4. Trong đó có một thỏa thuận ngừng bắn 3 ngày nhân ngày lễ Eid al-Fitr, đánh dấu tháng Ramadan của người Hồi giáo, nhằm cho phép người dân sơ tán đến nơi an toàn. Liên quan đến vấn đề sụt giảm dân số của Trung Quốc, đài CCTV dẫn lời của ông Aina Tangen, thành viên cấp cao của Viện Tahe, tổ chức tư vấn hàng đầu có trụ sở Bắc Kinh, Trung Quốc cho biết, Trung Quốc vẫn có thể được hưởng lợi từ lợi tức nhân khẩu học của mình, bất chấp thực tế sẽ bị Ấn Độ xóa vị trí là quốc gia đông dân nhất thế giới vào cuối năm nay. Thời gian qua có nhiều ý kiến cho rằng Trung Quốc sẽ bị ảnh hưởng do nhân khẩu học thay đổi, tác động xấu đến nền kinh tế. Tuy nhiên, chuyên gia Tangen cho rằng Bắc Kinh đã tận dụng tối đa quy mô dân số của mình và đầu tư cho tương lai vững mạnh. Trong đó quy mô dân số quan trọng nhưng chất lượng dân số còn quan trọng hơn. Ông Tangen nói, dân số đông tạo ra nhu cầu, nhưng có nhiều loại nhu cầu khác nhau, tùy thuộc quốc gia phát triển thế nào. Ví dụ, với mức tiêu thụ năng lượng trên mỗi người dân, Hoa Kỳ có dân số chiếm 4,25% dân số trên thế giới, nhưng tiêu thụ 17% năng lượng toàn cầu. EU chiếm 6% dân số thế giới nhưng chỉ sử dụng 10,4% tổng năng lượng toàn cầu. Trong khi đó, Trung Quốc chiếm 17,7% dân số thế giới và tiêu thụ 25% năng lượng toàn cầu. Ấn Độ cũng chiếm 17,7% dân số thế giới, tiêu thụ 6,1% năng lượng. Chuyên gia chỉ ra mức tiêu thụ năng lượng ở Mỹ và EU phản ánh lối sống của họ, còn tại Trung Quốc và Ấn Độ nó lại phản ứng mức độ công nghiệp hóa và phát triển. Dân số đông tạo ra thị trường lớn, nhưng có thể thấy các quốc gia có thu nhập cao tiêu thụ nhiều tài nguyên hơn và có nhiều lựa chọn, trong khi các nước thu nhập thấp tập trung vào nhu cầu thiết yếu và ít được lựa chọn hơn. Ông Tange cho rằng trong khi nền kinh tế Trung Quốc mở cửa, phát triển hơn và tạo thành tựu trong các thập kỷ qua, họ cũng đầu tư để đảm bảo công dân được giáo dục khỏe mạnh và làm việc hiệu quả. Chuyên gia lưu ý thêm, Trung Quốc có thể tận dụng lợi tức nhân khẩu học của mình để đầu tư vào giáo dục, chăm sóc y tế, hỗ trợ lương hưu, tăng tuổi thọ, xóa bỏ đói nghèo cùng cực và xây dựng cơ sở hạ tầng, thúc đẩy công nghiệp hóa. Ông Tange nói, như phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân đã chỉ ra khi nhắc đến lợi tức nhân khẩu học. Trong đó, ông ấy nhấn mạnh không chỉ xem xét quy mô dân số, mà còn phải cân nhắc đến chất lượng lao động của một quốc gia. Quy mô dân số quan trọng, nhưng điều quan trọng hơn là gần 900 triệu trong số 1,4 tỷ người Trung Quốc đang trong độ tuổi lao động và trung bình đã nhận được 10,9 năm giáo dục đào tạo. Theo báo cáo tình trạng dân số thế giới của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc UNPA, Ấn Độ đang trên đà vượt qua Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới vào giữa năm 2023. Dữ liệu dự báo cho thấy Ấn Độ sẽ có dân số 1,4286 tỷ vào giữa năm nay, trong khi dân số Trung Quốc sẽ là 1,4257 tỷ. Còn ở Hàn Quốc, Reuters ghi nhận nhiều người đang sử dụng một ứng dụng để kiếm tiền giữa thời buổi vật giá leo thang do lạm phát. Chỉ cần hoàn thành các nhiệm vụ như đi bộ đủ số bước hoặc trả lời câu hỏi, người dùng có thể được trả một số tiền nhỏ. Bên ngoài một bảo tàng nghệ thuật ở Seoul, trong giờ ăn trưa, hơn 100 nhân viên văn phòng Hàn Quốc vừa đi bộ vừa dán mắt vào điện thoại di động, liên tục thao tác trên màn hình. Đây là cách mà họ đang kiếm tiền tiêu vặt giữa bối cảnh lạm phát. Các nhân viên này đang sử dụng ứng dụng Toast dành cho các dịch vụ tài chính như cho vay, đầu tư và chuyển tiền điện tử. Chỉ cần hoàn thành các nhiệm vụ đơn giản như đi bộ đủ số bước hoặc trả lời câu hỏi để đào tạo chatbot, họ sẽ được trả một số tiền nhỏ. Dù còn cần nhiều thời gian để phát triển nhưng Toast giờ đây đã dần trở nên phổ biến với người dùng Hàn Quốc. Công ty khởi nghiệp Viva của Hàn Quốc, đơn vị phát triển ứng dụng cho biết khoảng 4,4 triệu người dùng đang khai thác tính năng kiếm tiền của Toast. Kể từ khi ra mắt vào tháng 1 năm nay,
số người mở ứng dụng trên thiết bị cầm tay tăng 30% nhờ tính năng mới. Hàn Quốc đang vật lộn với tình trạng lạm phát và tỷ lệ thất nghiệp cao ở thanh niên. Do đó, dù số tiền kiếm được khá ít, nhưng mọi người vẫn hưởng ứng rất nồng nhiệt. Một cuộc khảo sát gần đây của Cổng Thông tin Việc làm địa phương Inkrich cho thấy là có tới 3/4 người dân Hàn Quốc trưởng thành đang tham gia kiếm tiền bằng cách này. Lee Yu-young, một nhân viên văn phòng 28 tuổi cho biết, giá cả đã tăng mạnh, vì vậy tôi đang sử dụng ứng dụng để kiếm tiền, dù chỉ là 1 phút. Ông Han Chun-jae, 77 tuổi, đã kiếm được khoảng 50.000 won, tương đương với 38 đô la, thông qua ứng dụng này. Những người dùng khác như nhân viên văn phòng 35 tuổi Chung Ha-jeong cũng đang sử dụng ứng dụng để kiếm tiền mua cà phê. Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo người dùng cẩn trọng khả năng thông tin cá nhân nhạy cảm của họ bị chia sẻ với bên thứ ba. Lạm phát tiêu dùng của Hàn Quốc đạt 5,1% vào năm 2022. Đây là mức tăng cao nhất kể từ năm 1998. Trong đó, giá thực phẩm và phương tiện đi lại tăng lần lượt là 5,9 và 9,7%. Trong khi đó, tình hình an ninh xã hội ở Đức vẫn còn nhiều rối ren. Reuters hôm 24 tháng 4 cho biết tình hình tại sân bay Berlin tiếp tục xáo trộn khi tất cả chuyến bay khởi hành bị hủy do các nhân viên an ninh tiến hành cuộc đình công kéo dài một ngày. Một số chuyến bay đến cũng bị ảnh hưởng. Các chuyến bay khởi hành từ sân bay quốc tế Berlin-Brandenburg hôm 24 tháng 4 cũng bị hủy. Ngoài ra, các chuyến bay đến cũng bị ảnh hưởng sau khi công đoàn Verdi kêu gọi nhân viên an ninh đình công trong một ngày để gia tăng áp lực trong các cuộc đàm phán đòi tăng lương. Cuộc đình công dự kiến bắt đầu lúc 3 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương và kết thúc lúc nửa đêm. Phát ngôn viên của sân bay cho biết theo kế hoạch trước đó có khoảng 240 chuyến bay sẽ khởi hành vào ngày 24 tháng 4. Trong năm nay, nền kinh tế lớn nhất châu Âu đã đối mặt một số cuộc đình công gây xáo trộn đất nước ở mức độ chưa từng có trong nhiều thập kỷ qua. Các công đoàn đã thúc ép các doanh nghiệp tăng lương để người lao động có khả năng chi trả phí sinh hoạt ngày càng tăng cao. Công đoàn cho biết đã đàm phán với Hiệp hội An ninh Hàng không BDLS để hối thúc họ tăng lương khi nhân công làm thêm ca đêm trong dịp cuối tuần và ngày lễ. Tuần trước, các sân bay ở Düsseldorf, Hamburg, Cologne Bonn và Stuttgart cũng đã bị gián đoạn hoạt động do các cuộc đình công. Thưa quý vị, hôm 24 tháng 4, một trận động đất mạnh 7,1 độ Richter đã xảy ra ở quần đảo Kermadec của New Zealand thuộc khu vực Thái Bình Dương, không ghi nhận các mối đe dọa sóng thần. Truyền thông New Zealand hôm 24 tháng 4 dẫn đánh giá từ cơ quan ứng phó khẩn cấp quốc gia NEMA và GNS Station cho biết trận động đất gần quần đảo Kermadec không có khả năng gây ra sóng thần đe dọa New Zealand. Được biết, trận động đất xảy ra lúc 12 giờ 42 phút trưa theo giờ New Zealand, ngay tại khu vực từng xảy ra động đất mạnh 8,1 độ Richter vào ngày 4 tháng 3 năm 2021, gây ra sóng thần, khiến phần lớn người dân ở đảo Bắc phải sơ tán. NEMA đang đánh giá liệu trận động đất có khả năng ảnh hưởng đến New Zealand hay không, đồng thời kêu gọi người dân chú ý rời khỏi các khu vực ven biển nếu cảm nhận được động đất mạnh và kéo dài. Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương cho biết trận động đất không gây ra mối đe dọa nào đối với Hawaii và khu vực Thái Bình Dương. Được biết, quần đảo Kermadec là khu vực không có người ở, ngoại trừ đảo Darwin, nơi các nhà khoa học New Zealand đôi khi ở lại để quan sát khí tượng và tiến hành các biện pháp ngăn cỏ dại sinh sôi. Các hòn đảo tại đây thường hứng chịu các trận động đất lớn, hình thành do sự va chạm giữa các mảng kiến tạo Thái Bình Dương và Úc. Thưa quý vị, giá dầu trên thị trường thế giới trở lại hướng giảm khi nhà đầu tư lo ngại lãi suất sẽ tăng, gây tác động đến kinh tế toàn cầu và là hạn chế nhu cầu sử dụng nhiên liệu. Reuters hôm 24 tháng 4 cho hay giá dầu Brent giảm 0,92% còn 80,91 đô la một thùng. Trong khi đó, dầu WTI giảm 0,95% còn 77,13 đô la một thùng. Trong tuần trước, dầu Brent và dầu WTI đóng cửa với mức giảm 5%, tuần mất giá đầu tiên sau 5 tuần tăng liên tiếp. Nhà phân tích Tina Kang của CMC Market cho biết dữ liệu kinh tế yếu kém của Hoa Kỳ và lợi nhuận đáng thất vọng của các công ty công nghệ làm dấy lên lo ngại về tăng trưởng và nhà đầu tư có tâm lý phòng vệ rủi ro. Và lúc này, sự ổn định của đồng đô la và lợi suất trái phiếu chính phủ tăng đang gây áp lực lên thị trường hàng hóa, bà Tina Kang nhận định. Reuters cho hay để ứng phó với tình trạng lạm phát, Ngân hàng Trung ương Mỹ, Anh và nhiều quốc gia châu Âu được dự đoán là sẽ tiếp tục nâng lãi suất trong các cuộc họp tháng 5. Những trở ngại đối với quá trình phục hồi của kinh tế Trung Quốc cũng làm lu mờ triển vọng thị trường năng lượng thế giới, bất chấp Hải quan Trung Quốc hôm 21 tháng 4 công bố số liệu nhập khẩu dầu thô kỷ lục 4 triệu thùng mỗi ngày từ Nga và Ả Rập Xê Út trong tháng 3. Theo đó, các nhà phân tích lạc quan về nhu cầu của Trung Quốc vào nửa cuối năm 2023. Yếu tố này kết hợp với kế hoạch cắt giảm nguồn cung của OPEC cộng có thể sẽ khiến thị trường khởi sắc trở lại.
Cụ thể, các nhà phân tích tại Ngân hàng Quốc gia Úc cho rằng nhu cầu của Trung Quốc phục hồi có thể sẽ bù đắp cho sự suy giảm của các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. Bên cạnh đó, các biện pháp trừng phạt và động thái hạn chế nguồn cung của OPEC có thể khiến giá dầu Brent chạm mức 92 đô la một thùng vào cuối quý 2, báo cáo của Ngân hàng Quốc gia Úc nhận định. Cuối tuần qua, những người dân của thành phố Benghazi của Libya đã tổ chức ngày hội âm nhạc chào đón lễ Eid al-Fitr, nơi họ mặc trang phục truyền thống và nhảy múa theo giai điệu rộn ràng của các bài hát truyền thống. Sự kiện ban đầu chỉ là dịp để mọi người gặp gỡ nhân lễ Eid al-Fitr cách đây 5 năm. Gần đây, hoạt động phát triển thành một ngày hội ca mối nhạc truyền thống hàng năm nhằm tôn vinh lưu giữ văn hóa đất nước trong giới trẻ. Trang phục của người Libya là biểu tượng chính trong bản sắc dân tộc. Cuộc tụ họp hôm nay là lời kêu gọi toàn thể người dân Libya đoàn kết, tránh xa sự chia rẽ chính trị theo lời dạy của Chúa. Tùy vào từng khu vực ở Libya, lễ Eid al-Fitr được tổ chức vào những ngày khác nhau do những chia rẽ chính trị sâu sắc vẫn tồn tại bất chấp những nỗ lực hòa bình trong nhiều năm qua. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.